Cô hàng xóm chỉ đá tớ một cái. Ngày hôm sau đã gặp chuyện không hay ngoài đồng. Vì trong người tớ có một con hồ ly 9 đuôi sống cùng. Hễ ai chọc tức tớ, thì không tớ gặp rắc rối, cũng sẽ là người khác gặp họa. Ngày tớ chào đời, cả làng đòi xử lý tớ ngay lập tức. Ngay cả bố cũng bảo mẹ sinh ra một quái vật. Vừa sinh ra, tớ đã trông rất kỳ lạ. Đầu giống hệt một con cáo, miệng mọc răng nhọn, người còn phủ một lớp lông trắng. Hôm đó, cả làng bị hàng chục tia sét đánh trúng. Nhiều người không qua khỏi. Thầy bói trong làng thấy tớ thì hoảng loạn phát điên. Đây là hồ yêu nhập xác. Mệnh sinh ra để gieo rắc tai họa. Không nó gặp chuyện thì người khác lãnh đủ. Để lại sẽ gây hại cho cả vùng. Khi mọi người đều nói không được giữ tớ đến một đứa kỳ quái, thì ông nội lại không nỡ bỏ rơi đứa cháu ruột này. Ôm chặt tớ vào lòng. Đứa bé dù kỳ lạ thế nào cũng là cháu ruột của ta. Sét đánh làng làm người gặp nạn cũng chẳng chứng minh được liên quan đến nó. Ai muốn làm hại cháu ta, phải bước qua xác ta trước đã. Mọi người không làm gì được ông nội, chỉ biết vừa mắng vừa bỏ đi, tưởng rằng qua được kiếp nạn này là sống yên. Nhưng từ lúc sinh ra đã nhiều ngày, tớ chẳng chịu ăn uống gì cả, cứ đói mà khóc hòa suốt. Người nhà lo lắng, giờ biết làm sao đây, đứa bé này bao ngày không ăn không uống. Em là không cầm cự được bao lâu. Thôi thì phó mặc cho trời. Không ngờ giữa đêm ông nội ra nhà vệ sinh, bỗng thấy một con cáo lông trắng nằm trên bậu cửa. Lé nhìn vào trong nhà, phía dưới còn cả đám động vật lít nhít. Thấy ông nội, chúng hoảng sợ chạy trốn ngay. Nhưng đến cửa, chúng đột nhiên đứng thẳng như người, quỳ xuống, hướng về phòng tớ cúi lạy 3 cái rồi mới đi. Ông nội sợ tớ gặp chuyện, vội chạy vào phòng xem tớ thế nào. Vừa vào, cả nhà ngẩn người. Trong phòng có mấy con thỏ rừng, cổ đều có vết cắn đỏ tươi, như bị con thú nào đó ngoạm phải. Còn miệng tớ dính đầy lông thỏ. Không khóc, không quấy, tinh thần và sắc mặt bỗng tươi tắn hẳn. Bố ơi, thỏ này từ đâu ra vậy? Chẳng lẽ đứa bé này uống máu thỏ sao? Nó chẳng ăn uống gì cả. Hóa ra là dùng máu làm thức ăn. Mấy con thỏ này chắc là do con cáo ngoài sân và đám trồn mang tới. Chỉ không hiểu sao chúng lại làm vậy. May mà chúng không có ý xấu với đứa bé. Đã mang đến thì mình cứ giữ lại, lấy máu cho con bé, mình ăn thịt. Nhưng cả nhà không ngờ, từ đó về sau, lũ cáo và trồn gần như ngày nào cũng ghé nhà tớ. Hầu như ngày nào cũng đến chơi. Mỗi lần đến đều để lại thỏ rừng, gà rừng hay cá tươi sống. Cứ thế, thoáng cái đã qua 3 năm. Nhà ăn thịt, tớ uống máu, dần dần lớn lên. Ngoài việc chỉ uống máu, còn lại chẳng khác gì trẻ bình thường. Lông trắng trên người cũng rụng hết. Mặt cáo cũng dần trở nên bình thường. Nhưng đúng ngày sinh nhật 3 tuổi của tớ, lại xảy ra một chuyện siêu đáng sợ. Hôm đó tớ chơi một mình trong nhà. Đột nhiên thằng bé má nhỏ trong làng gọi tớ ra chơi, còn cho tớ một viên kẹo. Bình thường, người lớn trong làng chẳng cho con họ đến gần tớ. Lần đầu có người muốn chơi cùng, tớ vui lắm. Tớ mừng rỡ, lấy bát máu gà rừng bố mẹ để lại, đưa cho nó uống. Nhưng nó không cầm chắc bát, làm máu đổ hết lên người. Cảnh này, bị mẹ thằng má nhỏ chạy đến nhìn thấy rõ mồn một. Đồ quái vật nhà mày, dám hại con trai tao uống máu hả? Để xem tao dạy mày một trận. Nói xong, cô ấy đẩy tớ bay xa mấy mét, rồi lao tới đấm đá tớ túi bụi. Miệng gào lên đòi xử lý tớ đến đứa quái thai gây họa. Khi tớ khóc òa, đột nhiên thấy từ xa, mấy đôi mắt xanh lè đang nhìn tớ, đồng thời cũng dán chặt vào cô kia. May mà ông nội về kịp, ngăn cô ấy lại ngay lúc đó. Hiểu rõ chuyện gì xảy ra, ông nội biết mình đối lý, nên không đôi co thêm với cô ấy. Tưởng chuyện này qua rồi. Nhưng sáng hôm sau, có người tìm thấy xác mẹ thằng má nhỏ ở núi sau. Trông thật kinh khủng. Xác không biết bị thú dữ nào cắn. Người chi chít vết thương, chẳng còn chỗ nào nguyên vẹn. Đặc biệt cái chân hôm qua đá tớ, bị gặn đến chỉ còn xương.
Đáng sợ nhất là miệng cô ấy còn nở nụ cười kỳ lạ. Mắt trợn trừng to. Ban đầu nhà tớ chẳng để tâm. Nhưng tối đó, xác cô ấy bất ngờ rời khỏi quan tài. Tìm đến chỗ tớ. Mấy người hại chết ta. Ta muốn cả nhà mày đền mạng. Cô mà lớn ơi. Tôi biết cô trong lòng ấm ức. Nhưng đây là số phận. Chẳng trách ai được. Ông già này khuyên cô đi đi. Nếu không, thanh đao từng chém kẻ thù của tôi đây. Sẽ không nương tay đâu. Còn 3 ngày nữa. Còn 3 ngày nữa. Không biết có phải do thanh đao của ông không? Mà cô mà lớn quay người, lấy bước đi mất. Cô mà lớn này chẳng phải đã được chôn rồi sao? Sao xác lại mò đến nhà mình vậy? Tôi cũng không rõ. Chuyện này có vẻ không ổn lắm. Ngày mai anh mau đi tìm bà Lưu ở chợ 30. Bà ấy là người xem bói giỏi, nhờ bà ấy đến xem sao. Sáng hôm sau, bố nhanh chóng mời bà Lưu về nhà. Nhưng lạ thay, bà Lưu vừa nhìn thấy tớ, đột nhiên mặt biến sắc, rồi bất ngờ quỳ sụp xuống trước mặt tớ. Con là Lưu Thị, đệ tử xem bói ở chợ 30. Nhà con thờ thần tiên đã 40 năm. Đã quấy nhiễu thần tiên cao quý. Xin thần tiên đừng trách tội. Nói xong, bà ấy cúi đầu dập mấy cái thật mạnh. Ủa? Bà Lưu, bà làm gì vậy? Sao lại quỳ lại một đứa bé? Dậy đi nào. Thần tiên không lên tiếng. Con không dám đứng dậy. Con không mau bảo bà Lưu đứng lên. Dậy đi bà ơi. Con không biết, nhà các người lại thờ một vị thần tiên lợi hại thế này. Sao còn mời bà già như tôi đến làm gì? Chẳng phải là để tôi tự làm xấu mặt mình sao? Ủa, thần tiên gì? Thần tiên nào đâu? Bà Lưu nói vậy là ý gì? Cháu trai nhà ông có một vị thần tiên rất mạnh mẽ trong người. Mạnh hơn gấp trăm lần tất cả thần tiên tôi từng biết. Đạo hạnh còn con của bà già này, so với vị thần tiên đó, chẳng đáng là bao. Tôi thấy mình nên đi thì hơn. Đừng ở đây làm trò cười nữa. Nhưng nó mới 3 tuổi thôi. Chẳng biết gì hết mà. Nếu không, chúng tôi cũng chẳng đi xa mời bà đến đây. Được, chuyện nhà ông tôi nhận. Sau này việc nhà các người cũng là việc của tôi. Dù có phải liều cái mạng già này, tôi cũng sẽ bảo vệ cháu trai ông bình an. Được làm việc cho thần tiên là phúc 8 đời tôi tu được. Vậy cảm ơn bà Lưu đã đặc biệt quan tâm lắm. À, trên đường đến đây, bố thằng bé đã kể tôi nghe chuyện xảy ra. Cô mà lớn kia, có lẽ bị đám trồn và cáo xử lý rồi. Cô ấy lại mang oán khí lớn. Sắc kiểu này rất dễ biến thành ma quái. Đợi qua 7 ngày, sẽ hóa thành xác ma, quay lại hại chết cả nhà ông. Bà Lưu ơi, vậy chúng tôi phải làm sao đây? Cô ấy chắc sẽ quay lại trong vài ngày tới. Trước khi cô ấy kịp làm gì, ta phải xử lý ngay. Như vậy cô ấy sẽ không biến thành xác ma được. Được thôi, bà Lưu, bà cứ ở lại nhà cháu trước nhé. Đợi đến tối cô ấy quay lại, chúng ta sẽ cho cô ấy một bài học. Nhưng 2 ngày trôi qua, đến đúng ngày thứ 7, cô mà lớn vẫn chẳng thấy đâu. Bà Lưu ơi, cô mà lớn có phải biết bà ở đây, nên sợ không dám đến không? Không, cô ấy không sợ tôi đâu, mà là đang đợi qua ngày thứ 7 để biến thành xác ma rồi mới đến. Vừa dứt lời, bầu trời đêm trong lành bỗng sấm chớp rền vang. Gió thổi ào ào. Không xong rồi, cô ấy đến thật. Mấy người hại chết ta. Ta muốn cả nhà mày đền mạng. 3 ngọn núi đều có chủ. Nhà này có thần linh, đồ yêu ma to gan. Ta là Lưu Tiên đây. Dám làm loạn sao nổi.
Ôi không, cô ấy chạy vào nhà tìm thần tiên rồi, đuổi theo mau. Chị ba ơi, xin tha cho con trai tôi. Tôi chỉ có mỗi đứa con này thôi. Tha cho mày, không đời nào. Hôm nay cả nhà mày đừng hòng thoát. Nói xong, cô mà lớn lao thẳng về phía tôi và bố. Nhưng ngay khoảnh khắc nghìn cân treo sợi tóc, sau lưng tôi bỗng xuất hiện một cái bóng khổng lồ. Trông giống một con cáo có đuôi thật dài.